Vào thời điểm 7 giờ sáng của một ngày đẹp trời nào đó, khi vương quốc của bạn vừa kết thúc KVK3, bạn vẫn vào game online như bình thường, nhưng đập vào mặt các bạn chính là sự xuất hiện của hơn 30 vị chỉ huy mới của mùa chinh phạt. Vậy thì làm sao để sử dụng những vị chỉ huy này một cách tối ưu nhất để cho những bạn mới tiếp xúc với mùa chinh phạt? Thì ở đây mình sẽ nói về điều đó. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với game PlayU. Hôm nay chúng ta sẽ nói tất tần tật về cách tiếp xúc với những vị chỉ huy mới này nhé. Video này của mình sẽ có 6 phần. Phần thứ nhất đó là bảo tàng và những vị chỉ huy cũ. Phần thứ hai là cách sở hữu những vị chỉ huy mùa chinh phạt. Phần thứ ba là giới thiệu qua về các chỉ huy bộ binh ở mùa chinh phạt. Phần thứ tư là giới thiệu các vị chỉ huy kỵ binh. Phần thứ năm là giới thiệu các vị chỉ huy cung thủ. Phần thứ sáu là giới thiệu các chỉ huy lãnh đạo. Sự xuất hiện của hơn 30 vị chỉ huy mới mang lại rất nhiều thay đổi về lối chơi. Nhưng câu hỏi đặt ra ở đây là những vị chỉ huy cũ đã lỗi thời thì sẽ đi đâu? Chẳng lẽ chúng ta sẽ phải cất tủ và nhìn họ như những món bảo vật mà chúng ta đã từng yêu quý hay sao? Thật may, câu trả lời là không. Như mình đã nói ở trên, khi vừa đến với mùa chinh phạt thì các bạn sẽ có một công trình mới. Công trình đó có tên là bảo tàng. Đến với bảo tàng, chúng ta sẽ thấy sự xuất hiện của các vị chỉ huy trong dương vàng ở nhà kết giao, có giá trị sử dụng tối ưu nhất trong KVK1. Hiện tại, trò chơi chưa có thông báo gì về việc đưa thêm những vị chỉ huy từ mùa 2, mùa 3 vào với bảo tàng. Nhưng mình tin rằng điều đó sẽ sớm diễn ra thôi. Tại bảo tàng, các bạn sẽ thấy các vị chỉ huy của bạn vẫn đang có màu xám. Để tô màu cho những chỉ huy này và kích hoạt các hiệu cấu lệnh thì các bạn cần mở khóa thánh vật cho các vị chỉ huy mà bạn mong muốn. Để mở khóa thánh vật, chúng ta cần xu thánh vật và xu hiện vật. Bạn sẽ dùng xu hiện vật để mở khóa các chỉ huy trước và xu thánh vật để mở khóa thánh vật, giúp kích hoạt buff cho vị chỉ huy đó. Vậy thì bạn nên mở khóa thánh vật nào trước, thánh vật nào sau? Tất nhiên là chúng ta sẽ mở khóa thánh vật AE trước rồi, vì gần như là thánh vật của cô ấy là miễn phí. Tiếp đến, hãy luôn mở khóa thánh vật Mem trước dù bạn chơi ở bất kỳ loại quân nào. Mem 55XX cộng với thánh vật của ông ta là đủ tốt cho bạn rồi. Nếu bạn chơi bộ binh, ngay sau Mem sẽ là CM và Jisungi. Nếu bạn chơi kỵ binh, sau Mem sẽ là Minamoto, nóng mở ngoặc nếu bạn có, và tiếp theo là Jisungi. Nếu bạn là người chơi cung thủ, thứ tự sẽ là Mem, Jisungi và Thunmot. Vậy thì kiếm xu thánh vật với xu hiện vật ở đâu? Khi lên đến mùa chinh phạt, nhà phát hành cũng cho những gói mua xu thánh vật và xu hiện vật. Nhưng mà mình có lời khuyên cho các bạn là không nên bỏ tiền ra mua mấy cái loại này, vì đây là khoản đầu tư không có lời. Hai cái loại xu này bạn có thể nhận khi bạn hoàn thành hết nhiệm vụ ngày. Nên là nếu chăm chỉ một chút thì bạn chỉ cần đến 2 đến 3 mùa là gần như có tất cả thánh vật rồi. Ngoài ra bạn có thể kiếm thêm những vật phẩm này ở giai đoạn chuẩn bị KVK. Vậy với hơn 30 vị chỉ huy mới, làm cách nào để bạn có thể sở hữu họ? Chúng ta có vài cách sau đây. Cách thứ nhất đó là dương huyền thoại và gói hàng ngày. Tiếp tục với việc giới thiệu các công trình, đó chính là nhà kết giao. Khi đến với mùa chinh phạt, bạn sẽ có thêm dương để mở khóa hàng ngày, chính là dương huyền thoại. Dương sẽ hiện lên biểu tượng ở nhà kết giao và được mở một dương mỗi ngày. Dương huyền thoại này có thể được coi là một phiên bản nâng cấp hơn của dương vàng ở KVK1, KVK2, KVK3. Tức là thay vì mở được những CM, Mem, Elsit thì ở đây dương huyền thoại có thể cho bạn những vị chỉ huy ở mùa chinh phạt. Trò chơi cũng đảm bảo cho độ đen của bạn, đó là mỗi 10 dương chắc chắn bạn sẽ có một chỉ huy hoặc là một chọc của chỉ huy. Và mỗi khi mở đủ 200 dương, bạn sẽ chắc chắn chọn được 10 chọc chỉ huy trong giao diện dương huyền thoại. Vậy chẳng nhẽ phải đợi hết 200 ngày để mở khóa đủ 200 dương sao? Không, chúng ta sẽ có một chìa khóa mới có tên là chìa khóa thần hiệu. Bạn có thể mua chìa khóa này bằng 3 cách. Mua tại gói chiến binh huyền thoại, mua tại shop với giá 1000 gem, hoặc là săn sale mỗi tuần tại shop VIP với giá 600 gem và giới hạn 40 chìa. Hoặc nếu không, bạn có thể cày bằng cách làm sự kiện thông thường để đổi chìa. Trước đây là chìa khóa vàng nha. Ngoài ra, các vật phẩm tại dương huyền thoại cũng có giá trị cao hơn so với vật phẩm bình thường. Nếu những vị chỉ huy mà bạn mở ra ở dương huyền thoại đã tối đa thì trò chơi sẽ tự động quy đổi thành ấn huyền thoại. Sẽ có một cửa hàng đổi điểm trong giao diện dương huyền thoại, dùng để đổi ấn huyền thoại thành các vật phẩm có giá trị cao như là chọc vàng, chìa khóa thần hiệu hay là tăng tốc. Cách thứ hai để bạn sở hữu chỉ huy huyền thoại ở mùa chinh phạt, đó là dương ưu đãi hàng ngày. Ngay khi bước chân đến mùa chinh phạt, chúng ta có hàng loạt các gói ưu đãi đặc biệt hàng ngày của hàng loạt các chỉ huy mới. Khi bấm vào giao diện gói ưu đãi, các bạn sẽ thấy mở ra là biểu tượng chọn chỉ huy trong mục đổi. Để giúp định hướng cho các bạn thì mình có lời khuyên cho các bạn là nên mua gói quan vũ của bộ binh và William của kỵ binh. Ngoài ra các bạn có thể mở khóa tất cả các chỉ huy này để nhận gói 5 đô tương ứng với 10 chọc vàng. Chúng ta chỉ tập trung vào quan vũ và William vì hai chỉ huy này hiện tại còn mạnh ở meta mùa chinh phạt. Do những vị chỉ huy còn lại có phần lỗi thời hoặc là không đa dụng, hoặc là chỉ huy đồn trú như là Jisung Theodora. Mình thì cũng không ngại ngăn các bạn nếu các bạn là bot đâu. Nhưng nếu các bạn đã cô đơn có mất phương hướng thì mình ở đây để chỉ đường cho các bạn, nên là tìm mình đi.
đó là những sự lựa chọn tiết kiệm nhất cho các bạn đấy. Cách thứ ba để sở hữu những vị chỉ huy ở môn chinh phạt đó là vòng quay may mắn. Dù sớm hay muộn thì vòng quay may mắn sẽ là nơi các bạn phải tiếp xúc đến. Như mình đã nói ở video trước, với vòng quay may mắn, chúng ta sẽ được lựa chọn các vị chỉ huy mà chúng ta muốn, thay vì chỉ cố định một vị chỉ huy như những mùa trước. Hiện nay, vòng quay may mắn đã đưa lên các vị chỉ huy mới nhất cho các bạn, nên là chúng mình có vài lời khuyên. Đó là hãy lên CPO dành cho bộ binh, Nesky hạng vũ, Joan Prim dành cho kỵ binh, Bodica dành cho cung thủ. Vì đây là những dòng sản phẩm mạnh mẽ, đẹp và đa dụng nhất ở thời điểm hiện tại mà game đã lên kệ cho các bạn lựa chọn. Mặc dù Quan Vũ cũng là sự lựa chọn khá mạnh mẽ, nhưng ở thời điểm hiện tại, ông ta không phải là sự lựa chọn tốt nhất của bộ binh. Tốt nhì thì phải, nên là những bạn chơi chuyên bộ thì cũng nên có Quan Vũ trong đội hình. Với những bạn tiêu dùng tầm trung hoặc cao thì chúng ta có thể sở hữu qua cách quay các vòng quay ở những chỉ huy trên và mua gói Quan Vũ hàng ngày. Đây là cách để các bạn đẩy nhanh tiến độ và chuẩn bị tốt hơn cho chiến trường ở mùa chinh phạt. Và khi mà đã có vòng quay thì chúng ta đến với cách thứ tư, đó là sự kiện thống đốc hùng mạnh nhất. Giống như vòng quay may mắn thôi, thống đốc hùng mạnh nhất cũng có cơ chế chọn chỉ huy để các bạn có thể chọn chỉ huy phù hợp với nhu cầu của mình. Thời gian diễn ra và cơ chế vẫn giữ nguyên như các mùa trước đây. Đi cùng dòng thông tin đến thời điểm video này được sản xuất, mình có lời khuyên cho những bạn chơi bộ binh, đó là hãy lên CPO Prim và Quan Vũ. Vâng, chính hai người này đây. Đầu tiên là CPO, đang là vị chỉ huy có lượng sức mạnh cực lớn ở thời điểm hiện tại, khi mà vừa có sát thương đa mục tiêu ở kỹ năng đầu, giảm 30% lượng máu của kẻ địch, lại vừa có tăng chỉ số từ kỹ năng số 3, giảm sát thương từ kỹ năng số 4, lại được tăng thêm 10% sát thương kỹ năng sau khi thức tỉnh, rồi lại còn tăng thêm nộ khi bị câm lặng nữa chứ. Thêm một cái nữa đó là CPO tỏ ra rất đa dụng khi mà ông ta hoàn toàn có thể kết hợp với rất nhiều chỉ huy bộ binh cũng như là cung thủ hay là lãnh đạo khác. Đi cùng với CPO là Quan Vũ, mặc dù ông này không được mạnh mẽ cũng như là dễ chiều như CPO, nhưng ông ta vẫn ở đây. Thời điểm này với lượng sát thương mà ông ta gây ra cộng với khả năng câm lặng đặc trưng thì ông ta vẫn tác oai tóc quái ở trên chiến trường mở. Đó là hai chỉ huy tốt nhất mà bạn có thể sử dụng ở thời điểm hiện tại. Ngoài ra, Alex cũng là vị chỉ huy có thể đi phụ cho cả CPO và Quan Vũ. Tuy Alex chỉ có sát thương đơn mục tiêu, nhưng bù lại có chỉ số tấn công và phòng thủ rất tốt, cũng như là khả năng gây debuff diện rộng. Tiếp theo là Leonidas. Đây là chỉ huy sinh ra để Owen Field với bộ 5 kỹ năng dành cho việc này. Tuy nhiên kỹ năng của ông ta thì không thực sự tốt. Bộ kỹ năng gây ít sát thương, thiên về đêm trắng và lại có nhiều kỹ năng được kích hoạt khi đội quân của bạn còn yếu máu. Nói chung là Leonidas chỉ ổn khi đi cùng Quan Vũ, còn lại thì bạn đừng nên quan tâm đến ông ta ở thời điểm hiện tại. Tiếp nữa đó là Harak. Ông này thì gây đêm đỏ cực kỳ ghê, với việc kỹ năng thứ tư có thể tái tạo lại kỹ năng chủ động. Ngoài ra, đây là chỉ huy có khả năng tăng chỉ số tấn công cho bản thân cao nhất trò chơi, lên đến hơn 100%. Các bạn có thể xem lại video tổng quan bộ binh mà mình để ở dưới phần mô tả nhé. Tiếp nữa là chỉ huy đến từ Hàn Quốc, Chok Jun Gyeom. Đây là chỉ huy có bộ kỹ năng và tài năng gần như là giống Alexander ở KVK2. Bạn có thể qua hai chỉ huy này là một cũng được. Thế hệ tiếp theo của bộ binh đó là Bakan. Bakan nổi tiếng ở mùa chinh phạt nhờ khả năng rally trì trạc, trâu lì và gây sát thương phản kích rất lớn. Ông này cùng với Harak đã tạo ra một định nghĩa mới, đó là kill bẩn. Khi mà bạn thua sẽ nô núi trong nhà, kéo Bakan Harak chui ra chui vào, dùng sát thương phản kích để kiếm thêm điểm tiêu diệt. Tiếp theo là Flavius, chỉ huy cùng đời với Hotboy CPO, mạnh mẽ trong khoản đồn trú, khắc chế cứng các cặp chỉ huy rally kỵ binh ở thời điểm hiện tại. Nếu mà Owen Field đi phụ cho CPO vẫn ổn nha anh em. Ông này thì gây sát thương đơn mục tiêu cực kỳ lớn, các chỉ số bốc cho ông ta cũng dừng ở mức ổn. Tiếp theo là Sargon Đại Đế, chỉ huy mới nhất của bộ binh, châu bò, debuff siêu tốt, lại cực kỳ nhiều sát thương. Mỗi tội là ông này gây sát thương đơn mục tiêu và gây sát thương theo thời gian. Chỉ huy này thì mình đã nói khá kỹ ở video Sargon và Tariq Iberziad khi mà ông ta và Tariq Iberziad vừa ra mắt rồi. Thực sự Sargon Đại Đế đang là một mối nguy mới trên chiến trường mở ở mùa chinh phạt hiện tại. Tiếp theo đó là Tariq Iberziad, một chỉ huy rally, hotboy mới nổi trong lĩnh vực này. Tariq Bakan mà rally thì sát thương phản kích gọi là đến nóc. Ông nào mà dại dột swarm có khi khiến cờ còn cháy nhanh hơn đấy. Vì với kỹ năng chuyên môn của Tariq Iberziad thì ông ta sẽ tăng sát thương cho mục tiêu chính khi bị swarm. Ngoài ra, Tariq Iberziad đi cùng với Bakan cũng là một phiên bản nâng cấp hơn của Bakan Harak trong việc kiếm kill bẩn nha anh em. Với sức mạnh mang tên binh chủng mạnh nhất đó là kỵ binh, thì kỵ binh sẽ được đầu quân bởi những chỉ huy nào? Ở đầu danh sách này cũng như là ưu tiên dành cho kỵ binh, chúng ta sẽ có là hạng vũ, Nesky và Joan Prim. Xếp theo thứ tự xuất hiện của các vị chỉ huy này. Đứng đầu danh sách kỵ binh hiện tại, chúng ta phải nói đến Nesky với bộ kỹ năng tân tiến nhiều chỉ số. Không chỉ khả năng phòng thủ tốt, từ giảm sát thương kỹ năng tăng sức khỏe cho kỵ binh, mà ông ta còn có lượng sát thương cực kỳ lớn, kèm theo giảm phòng thủ cho mục tiêu, khiến Nesky đôi khi được gọi là con cưng của nhà phát hành.
Lối chơi công thủ toàn diện của mình đã làm ông ta leo lên đầu bảng xếp hạng của những vị chỉ huy nên ưu tiên cho lối chơi kỵ binh ở mùa chinh phạt hiện tại. Hạng Vũ, với danh hiệu Tây Sở Bá Vương thì ông ta làm cho lối chơi kỵ binh chứng tỏ được sự mạnh mẽ qua một thời gian dài. Bộ kỹ năng mang tính hủy diệt với 3 kỹ năng đều thừa sát thương kỹ năng chủ động sát thương 3 mục tiêu và làm giảm phòng thủ của chúng. Điều đặc biệt là ông ta chỉ cần 900 nộ ra kỹ năng. Hạng Vũ không chỉ chứng tỏ rằng ông ta là bá vương trong lịch sử Trung Hoa, mà ông ta đã thực sự là bá vương trên chiến trường mở ở mùa chinh phạt. Tiếp theo đó là Doan Prim, là vị chỉ huy rất mạnh do có nhiều chỉ số cộng thêm. Sát thương của Doan là rất lớn với các chỉ số buff và một khả năng rất đặc trưng là có tỷ lệ kích hoạt lại kỹ năng chủ động một lần mỗi 10 giây. Chính vì kỹ năng này làm cho Doan trở nên đột phá và đứng vào hàng ngũ những vị chỉ huy đứng đầu ở mùa chinh phạt. Vì với việc tái kích hoạt kỹ năng chủ động của cô ta không chỉ đem lại sát thương mà còn đem lại những hiệu ứng có lợi từ kỹ năng nguy hiểm này. Ngoài ra chúng ta sẽ có một vị chỉ huy dễ chiều khác, chính là William. Ông ta có một chút sát thương diện rộng, có tăng nộ cho đồng minh và rất dễ chiều khi bạn có thể sử dụng ông ta với bộ kỹ năng là 5551. Ông ta rất mạnh và bạn nên sử dụng ông ta nếu bạn là người chơi chuyên kỵ. Tất nhiên là bạn phải có những vị chỉ huy ưu tiên trên chiến trường mở trước đã, và đặc biệt là đừng anh em nào để William đi chính nha. Còn lại của danh sách của chúng ta là những chỉ huy ít có giá trị sử dụng, đó là Chandra Gupta và những chỉ huy thế hệ cũ như là Khan, Mina. Với những bạn lần đầu tiên lên mùa chinh phạt thì bạn vẫn có thể sử dụng, nhưng dần dần bạn nên thay họ bằng những chỉ huy chinh phạt mà chúng mình đã nêu ở trên, cũng như có thể lựa chọn các cặp thông qua video xếp hạng kỵ binh 2023 của chúng mình. Rally cũng là điểm mạnh của lối chơi kỵ binh với Hạng Vũ hoặc Attila. Mặc dù hiện tại Attila đã quá lỗi thời do bộ kỹ năng thiên về đêm trắng, nhưng khi kết hợp với Nevsky thì đây cũng là một cặp rally rất tốt. Bên cạnh Hạng Vũ Nevsky được dùng khi bạn và đồng minh đã chiếm hoàn toàn không gian xung quanh cờ, bạn có thể sử dụng Attila Nevsky để chống Swarm do lượng đêm trắng phản kích trở lại của Attila là rất lớn. Dù Bechan là chỉ huy thế hệ mới, có thể nói là cực kỳ trâu bò, nhưng cũng không được sử dụng nhiều vì lượng sát thương gây ra khá thấp. Tuy không thực sự xuất sắc như bộ binh trong việc phòng thủ công trình, nhưng sự xuất hiện của Zanziska thì ông ta không phải là dạng vừa đâu. Zanziska Nevsky hoặc là Zanziska Zawiga vẫn là sự lựa chọn đủ tốt nếu bạn là dân chơi kỵ binh. Chúng ta đã có những chiếc khiên, những chú ngựa. Vậy thì giờ sẽ là thời khắc của những cây cung. Nebu và Borica Prim sẽ là hai chỉ huy mà anh em nên ưu tiên lên. Tuy là đã cũ, nhưng lượng sát thương và debuff của Nebu vẫn rất ổn trên chiến trường mở. Với sát thương 5 mục tiêu, bộ kỹ năng cộng nhiều chỉ số, trâu bò nhanh nhẹn vừa đủ. Còn về Borica thì không phải bàn cãi. Nàng ta là chỉ huy cung thủ đời mới nhất với lượng sát thương đơn mục tiêu rất lớn, bộ kỹ năng công thủ toàn diện, đặc biệt là khả năng phòng thủ rất cao. Chúng ta sẽ tiếp tục từ thế hệ cũ nhất ở mùa chinh phạt. Cái tên mà mình đang nhắc đến đó là Ramses Mạc Văn Khoa. Ông này thì có đủ các yếu tố để Ameta rồi, như là sát thương đơn mục tiêu, sát thương theo thời gian, đặc biệt là khả năng hồi nội chậm. Nên là dù có 5 kỹ năng phục vụ Owenfield đi chăng nữa thì mình khuyên các bạn nên bỏ qua ông ta đi. Artemisia thì sao? Đây là chỉ huy đồn trú cứng cáp, gây sát thương nhiều mục tiêu, có điều là hồi nộ và ra kỹ năng hơi chậm. Cô nàng này đánh nhau thì khá là ổn, nhưng mà theo mình là nên để làm chỉ huy phụ, chứ chỉ huy chính mà ra kỹ năng chậm này thì vứt. Cyrus Đại Đế với 5 kỹ năng phục vụ cho Owenfield, hồi nộ nhanh từ nhánh tài năng kỹ năng, mà mỗi tội sát thương thì đơn mục tiêu, sát thương gây ra lại quá nhỏ, mà hiệu ứng bất lợi thì cũng cùi bắp, nên là ông này cũng Ameta rồi. Gizamet, chỉ huy cung thủ rally, sinh ra với sứ mệnh hành hạ Zenobia của bộ binh, nhờ kỹ năng đánh mạnh vào khả năng hồi máu của Zenobia. Zenobia mà cứ hồi máu nhờ kỹ năng chủ động là sẽ ăn 1 tấn đêm đỏ từ Gizamet liền. Có điều là ông này đánh Owenfield hơi tệ, do là mất đi đâu đó 2 trên 5 kỹ năng cho việc rally rồi. Amanitor, chỉ huy mang thiên hướng châu bò từ nhánh tài năng hỗ trợ cũng như là kỹ năng của cô ta. Kỹ năng của nàng này thì khá cơ bản, hay nhất là cái khoản là dính sát thương thì lại phản sát thương kỹ năng ra nhiều mục tiêu xung quanh. Amanitor kết hợp với Artemisia là chuẩn từ đồn trú đến Owenfield nha các bạn. Cuối cùng đó là Henry Độc Cắt Mòi, chỉ huy sinh ra để dành cho việc rally và khắc chế các chỉ huy đêm đỏ đồn trú, điển hình là Flavius của bộ binh, nhờ tài năng hỗ trợ, kỹ năng châu bò và giảm sát thương kỹ năng nhận vào của ông ta. Cuối cùng của phần giới thiệu chỉ huy, và chúng ta sẽ có sự góp mặt của hai chỉ huy lãnh đạo rất mạnh mẽ ở một trừng phạt, đó là Honda Tarakatsu và Chazan. Có thể nói, Honda là một vị chỉ huy chuyên đi phụ, xuất sắc trong việc tăng chỉ số cho đội quân của ông ta, đặc biệt là chỉ số phòng thủ. Chazan là một vị chỉ huy hỗ trợ tuyệt vời khi mà ông ta có khả năng tăng sát thương kỹ năng và hồi nội cho các đồng minh xung quanh. Nhưng mà mình khuyên cáo là những vị chỉ huy này chỉ nên sở hữu khi các bạn đã có những đạo quân ổn định trên chiến trường. Đây là hai chỉ huy rất tốt. Tuy nhiên không phải dành cho tất cả, đặc biệt là với những bạn người mới vừa bước chân lên mùa chinh phạt. Thay vì hai cái tên này, bạn có thể lựa chọn những cái tên khác có sức mạnh nổi bật hơn. Còn với các bot có 7 đạo quân
Honda và Trajan thực sự là xuất sắc. Chúng ta đến với chỉ huy lãnh đạo tiếp theo. Ông ta có tên là Jisoo Shin. Ông này là một chỉ huy đồn trú với số lượng chỉ số cộng thêm từ kỹ năng rất cao, kèm theo lượng sát thương diện rộng cực kỳ nguy hiểm. Bạn mà dính một kỹ năng diện rộng của ông ta khi đứng gần cờ hoặc là mục tiêu thì bạn đã có hàng tấn quân chết rồi đấy. Tuy nhiên ông ta vẫn là một chỉ huy đi phụ, thường được ghép cặp với Zenobia hay là Zanziska. Phần còn lại có các chỉ huy lãnh đạo ở mùa chinh phạt không mang giá trị sử dụng cao, đặc biệt là đối với người mới, do họ khá yếu và không có sát thương hoặc là khả năng tăng giảm hiệu ứng. Anh em lưu ý một chút là những chỉ huy rally hay đồn trú thì chỉ dành cho bot hoặc những anh em chiến thần tự tin làm key, đặc biệt không khuyến khích với các anh em lần đầu tiên chơi mùa chinh phạt hoặc tiêu dùng thấp, vì có lên những chỉ huy đó cũng chẳng có ích lợi gì, vì cơ bản thì trang bị, vũ trang, chủ đề thành phố các thứ của anh em có mạnh đâu. Và trên đây là toàn bộ những điều cần biết về chỉ huy, cách để sử dụng sao cho hiệu quả nhất tại mùa chinh phạt. Mình hy vọng là video này sẽ giúp gì đó cho các bạn, đặc biệt là những bạn vừa bước chân lên mùa chinh phạt. Các bạn có góp ý gì không nhỉ? Nếu có, hay đơn giản là bạn có một gợi ý nào cho video tiếp theo, hãy để lại ý kiến của các bạn dưới phần comment nhé. Mình là Bình Tĩnh. Xin chào và hẹn gặp lại.